Bố nhanh hết nhá, hết bằng nhá. Nào con đang bên thì bố làm nào. Chọn. Nào đưa đây vai bố nào. Kêu làm gì đây, làm gì đây, làm chưa, làm chưa, làm chưa, đúng rồi, làm chưa con, đúng rồi, rồi. Làm chưa con, làm chưa nào, làm chưa này bố lót này bố, bố mong dao nào, à, à. Đây đây. Rồi. Rồi. Để bố nhá, cho nó hết đổ nhá. Làm chưa? Bố nhẹ thôi nhá. Làm chưa? Rồi. Bố nhanh hết nhá, hết bằng nhá. Rồi. Con này nhẹ nhàng lên nhá. Con làm chưa? Làm chưa? Làm chưa? À. Rồi. Ủa mong cho con nhanh lên nhá. Kêu có thể dễ chịu không con? Dễ chịu rồi đó. Ừ. Mà con đỏ hết này. Đồ gì mà nhanh lên nha chứ, chịu khổ nha. Rồi. Cho nó ngồi lại tay nhá. Cô xin đây không? Chưa, chưa. Thì kêu một cái gì chứ. Chết đâu không? Chết đâu không? Làm chưa đấy? Làm chưa đấy? Để làm. Nào con đang bên thì bố làm nào. Có một chú khỉ rất thông minh nha, đó là Kiều này, hôm nay đi đau mông này. Bố đã bôi thuốc này cho nó nhanh lành này. Dễ chịu với đâu? Dễ chịu với đâu? Ăn vào đây, ăn vào đây đâu? Làm như đây. Kiều làm đấy nhá. Bố đi xuống nấu cháo cho con ăn nhá.
nha. Mạnh mẽ nha. Rồi chào ha. Rồi không xuống. Con mình mặc quần đấy hả? Cái nào hả? Cái mông của con này chưa mặc được đâu, để cho nó khô tủ cái nhá. Vừa đánh nổi đi, mình trả cho con này. Đây. Rồi nha. Đó. Nha. Dòng giờ này nào. Đó. Chả ngon lắm. Đây. Cái mông của con này chưa mặc được đâu. Cái nào nhé. Còn này con nào cắt đôi cắt nào. Đưa nào. Này, cầm đôi cắt đi. Đi lên chiều cắt đi thì là khi nào mặc thì buổi đấy bạn nhá. Đi. Vô, đi cắt đôi đi. Nhá. Kiều, chào chị rồi. Chào các chị đây này. Ở chưa? Nào đi qua đây nào. Ngồi xuống đó, chờ một tí. Nào lên đây con. Rồi. Ngồi xuống nói chơi bộ. Nó nóng rồi. Chào mọi người. Rồi có chưa nhỉ? Ngọt quá.
Ngon này, chả ngon này. Thấy không? Nói thôi nhá. Thôi, đó thì bố kẹp cho thì đến buổi chơi với. Có chưa? Có chưa? Đâu rồi? Đầu tiên ra mông rồi này. Đỡ đi đấy, đỡ đi kêu ạ. Sức 1-2 lần là hết nhá, là lành nhá. Bây giờ bố lấy chuyện bố đọc cho con nghe nhá. Ha. Làm việc rất là vui này, có nghe bài này nhỉ? Quanh ta mọi vật, mọi việc đều làm việc. Đấy, cái đồng hồ tích tắc tích tắc. Đấy, đây là con hiêu này. Để tạo ra một thế giới kỳ diệu, các bạn có thể lắp ráp nhà cửa, xe cộ, người máy theo ý thích.